2 giờ 30 phút sáng gần cầu Sài Gòn, ô tô tai nạn lốc máy bay cả chục mét, đôi nam nữ bị mắc kẹt trong xe. Theo VN Express, ô tô 4 chỗ hiệu M ghi chạy trên đường Điện Biên Phủ, hướng từ vòng xoay Hàng Xanh về thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Khi cách cầu Sài Gòn khoảng 200 mét đoạn thuộc phường 22, quận Bình Thạnh, ô tô tông gãy trụ đèn, đâm thẳng vào bồn cây xanh rồi lao ra giữa làn đường. Cú tông mạnh khiến xe bị biến dạng, lốc máy văng vào bồn cây, còn trục bánh xe vỡ nát nằm cách đó gần chục mét. Đôi nam nữ bị chấn thương mắc kẹt trong xe được lực lượng chức năng đưa đi cấp cứu. Tại hiện trường, đầu ô tô bị xé toạc, kính chắn gió vỡ nát, thân xe cong vênh, cột điện, cây xanh bị gãy, nhiều mảnh vỡ văng tung tóe trên mặt đường. Cảnh sát giao thông sau đó đến ghi nhận hiện trường, xe cẩu được huy động thu dọn linh kiện hư hỏng, di rời ô tô gặp nạn. Theo cảnh sát, nam thanh niên là người cầm lái, khi được đưa ra ngoài vẫn còn tỉnh, nói do buồn ngủ nên không làm chủ tốc độ.